Chuẩn Đề Bồ Tát là vị Bồ Tát được nhắc đến nhiều trong Kim Cương Thừa và rất được tôn sùng trong Phật giáo Mật Tông. Ngài được xem là mẹ của các Phật, thường được gọi là Phật Mẫu Chuẩn Đề, tên gọi đầy đủ là Thất Câu Chi Phật Mẫu Chuẩn Đề. Vị Bồ Tát này giúp hộ mạng cho tất cả chúng sinh, đặc biệt là những người có trí tuệ kém cỏi, nghiệp chướng nhiều, có nhiều bệnh tật và mang thọ mạng ngắn ngủi. Ngài thường được tôn có màu vàng trắng hay màu vàng lợt, ngồi kiết già trên đài sen, có hào quang tỏa sáng ở xung quanh. Mình mặc thiên y hoặc lụa trắng. Đặc điểm dễ nhận biết và phân biệt Bồ Tát nhất là Chuẩn Đề Bồ Tát luôn ngồi trên đài sen. Trên đầu thì đội mũ hoa quang, trên mũ có hóa hiện 5 vị Như Lai. Khuôn mặt Ngài có 3 mắt, trên ngực thường có chữ vạn. Và đặc điểm dễ nhận biết nhất là Ngài có 18 cánh tay. Trong lòng bàn tay không có mắt như là Thiên Thủ Thiên Nhãn Bồ Tát. Mỗi bên có 9 cánh tay và 18 tay đều đeo vòng xuyến và đều cầm các loại khí cụ nhất định luôn. Như tay trái cầm một bông sen thì tay phải đối xứng tương ứng cầm một cây gươm, hay tay trái cầm một cái bánh xa luân thì tay phải đối xứng cầm một cái búa, hay như tay trái cầm một cái bình như ý thì tay phải cầm một cái chày.